Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 3, nghìn non trở. Đá thi khuyển là một viên đá màu tím đen, một viên đá tím đen có hình trái tim, nó vốn dĩ chính là một trái tim của con chó chuyên ăn xác chết trong thời viễn cổ, chiến loạn liên miên, tai họa chồng chất, xác chết đầy đồng, từng đàn chó hoang ăn xác người chết rửa mà sinh tồn, trong mỗi đàn chó hoang đều có một con chó thủ lĩnh với thân hình to lớn, mạnh ngang hổ báo, gọi là vua chó. Nó cũng ăn xác chết, song chỉ ăn ngón tay trỏ của cái xác tương truyền. Tất cả oán khí của oan hồn sau khi lìa trần đều tích tụ tại ngón trỏ, lâu dần, khí độc phát tác trong cơ thể vua chó khiến toàn thân nó hóa đá mà chết vật đổi sao dời, chó đá rồi cùng tan thành tro bụi, chỉ còn sót lại quả tim, một quả tim tích tụ oán khí của vô số oan hồn. Kỳ thực Lỗ Nhất Khí đã biết về viên đá này, trong cuốn sách cổ Di Phục Tà Lục về có nhắc tới. Cậu chỉ không cho rõ viên đá này có được coi là bảo bối hay không, nhưng trong Di Phục Tà Lục đã ca ngợi rằng nó có khả năng kỳ diệu, có thể dùng tà chế tà, dùng độc trị độc, yêu trừ ma, phòng sát biến, song lại không nói nó có gây nên tai họa hay không. Một cuốn sách kể về 18 câu chuyện, đều nói về việc sử dụng các loại pháp thuật hoặc đồ vật để khắc chế các hiện tượng tà ma quái dị. Cuốn sách này không rõ ai là tác giả, rất thịnh hành trong thời Đường, tới cuối Triều Nguyên thì thất truyền, những câu chuyện trong đó đã được trích dẫn và vận dụng vào các tác phẩm khác. Trong đó có một đoạn Ngọc Linh Xà tương truyền là tiền thân của Bạch Xà truyện. Trong dân gian Lỗ Nhất Khí chưa bao giờ nhìn thấy đá thi khuyển, song cậu chắc chắn rằng thứ trong tay gã áo đen kia chính là đá thi khuyển. Mà cậu cũng thật lạ, ngay trước khi hòn đá đó xuất hiện, cậu còn cười nhạo trực giác của chính mình. Giờ đây, điều khiến cậu cảm thấy tự hào nhất, đó là trực giác còn có khả năng mách bảo cậu nên nói gì, nên làm gì khi cậu bước vào cánh cửa bên của Mai Sấu Hiên. Trời còn chưa sáng, nhưng trên chiếc ghế thái sư trong gian nhà trước đã có một bóng người đang ngồi ngay ngắn, khiến cậu thoạt tiên còn ngỡ là mình nhìn lầm. Một khuôn mặt thật hiền từ, một ánh mắt thật nhân hậu bá cả. Lỗ Nhất Khí, vừa mới đây còn chìm đắm trong cảm giác tự hào kiêu ngạo, phút chốc đã biến trở lại thành một đứa trẻ nhảy cẫng lên vì mừng rỡ. Ôi bác, sao bác lại đến đây mà chẳng báo trước cho con một tiếng? Thật vui quá đi mất. Nhìn thấy cậu cháu, Lỗ Thịnh Hiếu cũng rất vui mừng. Thằng bé này, đừng có lay lắc ta như thế. Lớn bằng ngần này, sắp lấy vợ đến nơi rồi, mà chẳng ra vẻ một người lớn tí nào. Miệng nói vậy, song trong lòng ông lại nghĩ thầm, đây cũng khó cho nó, chỉ có trước mặt mình nó mới lại là một đứa trẻ. Vì Lỗ Nhất Khí tươi cười hớn hở, cậu có biết bao nhiêu tâm sự chất chứa trong lòng. Hiện giờ, người duy nhất mà cậu có thể thổ lộ đang ở ngay trước mặt, cậu làm sao có thể nín được nữa. Cậu lập tức liến thoáng không ngừng. Lỗ Thịnh Hiếu mỉm cười, chăm chú nghe cậu cháu kể chuyện. Ông không bỏ qua bất cứ một tiểu tiết nào, đây là điều ông chắc chắn sẽ làm trong những lần hai bác cháu gặp nhau. Ông muốn từ trong đó tìm hiểu về một số điều, và cùng muốn xác định về một số điều. Trời đã sáng rạng, chút sai người đi mua đồ ăn sáng về, Lỗ Nhất Khí vừa ăn vừa kể. Ăn sáng xong, chú Tư lại sai người pha trà mang lên. Lỗ Nhất Khí lại vừa uống vừa kể. Cậu kể chuyện ở trường học, kể về phong trào học sinh, kể về buổi kiểm tra sức khỏe tại bệnh viện Tây, về phim kịch. Tóm lại, cậu muốn mang tuốt tuột những thứ mới mẻ mà cậu đã được trải nghiệm kể hết cho bác nghe. Lỗ Thịnh Hiếu vẫn ngồi yên lắng nghe, rất chăm chú. Có điều ông không cười nữa, mà bắt đầu cảm thấy, có lẽ mình không nên tới đây thì hơn. Lỗ Thịnh Hiếu chậm rãi móc từ trong ngực áo ra một bức thư nhàu nhĩ, đưa cho Lỗ Nhất Khí, nói, con đọc đi, là thư của cha con. 10 ngày trước, ông nhận được thư của em trai Lỗ Thịnh Nghĩa, trong thư đã nói cặn kẽ về tình cảnh khốn đốn của dòng tộc họ Lỗ hiện nay. Cuộc chiến âm với đối thủ xem ra ngày càng khó khăn, dường như đâu đâu cũng bị kiểm soát, không còn chốn ẩn thân. Các thông tin thu lượm được cũng ngày càng bất lợi cho sứ mệnh của Lỗ gia. Đối thủ họ Chu rõ ràng đang đi trước nếu tính về thời gian. Số bát cực đã tới hồi kết thúc, bây giờ chính là thời điểm hậu duệ đích mạch của Lỗ gia phải hoàn thành di mệnh tổ tiên. Tuy nhiên, do thời gian đã quá xa xôi, biết bao manh mối đã thất lạc, lại thêm vài trăm năm trước, Hỏa Bảo bị đánh cắp, người họ Chu là Chu Nguyên Chương xưng đế, chiếm mất tiên cơ. Tình hình trước mắt đã không thể nào né tránh, chỉ còn cách bắt tay vào hành động. Năm xưa, họ Chu đã bày khảm diện bên ngoài nhà tổ của dòng họ Lỗ với ý định đuổi cùng giết tận. Bởi vậy, lần này con cháu Lỗ gia cần phải mau chóng trở về, đi trước Chu gia một bước để lấy lại cơ xảo tập dề và tấm thẻ ngọc ghi chép về vị trí chôn giấu của 8 bảo vật. Đây là manh mối liên quan tới vận mệnh của cả thiên hạ, chỉ có truyền nhân đích mạch của Lỗ gia mới có thể lĩnh hội được bí mật kỳ diệu trong đó. Người này chính là Lỗ Nhất Khí. Khảm diện là một thuật ngữ trong kỳ môn độn giáp, cơ quan cạm bẫy, dùng để chỉ hình thức bên ngoài của khảm, cạm bẫy, cũng là toàn bộ phạm vi tồn tại của một khảm. Những lời Lỗ Thịnh Nghĩa viết trong thư không phải là phi lý. Hơn 20 năm về trước, hai anh em họ Lỗ trong khi phá giải khảm diện của Chu gia, đã sơ ý làm tổn hại đến tính mạng của đứa trẻ trấn giữ khảm nhãn, trúng phải lời nguyền tuyệt tự, nên đời này chắc chắn không thể có con trai nối dõi. Nhưng kỳ lạ là sau đó, trong ngôi nhà của tổ tiên để lại,
vợ Lỗ Thịnh Nghĩa lại bất ngờ mang thai, sinh ra Lỗ Nhất Khí, bẩm sinh đã rất khác thường. Lỗ Thịnh Nghĩa sợ rằng ngoài lời nguyền tuyệt tự còn trúng phải lời nguyền độc địa nào khác, gây mầm tai họa cho Lỗ gia, bởi vậy đành phải đem con đi bỏ, gửi đến nhà họ hàng xa, nhưng ông cùng biết rằng, trong căn nhà của tổ tiên có ẩn giấu một báu vật gia truyền, chưa biết chừng chính linh tính của báu vật đó đã phá giải được lời nguyền tuyệt tự. Nếu đúng như vậy thì Lỗ Nhất Khí chính là nước cờ quyết định để giải quyết vấn đề nan giải này, vị trí phát huy hiệu quả lớn nhất của khảm diện lời nguyền, tức truyền những ý niệm tà độc vào một vật nào đó, sau đó, hoặc là để vật này vào một vị trí vô cùng quan trọng đối với đối phương, hoặc là thường xuyên phát động ý niệm trong một thời gian dài, để đạt đến mục đích gây tổn hại cho người khác. Ở vùng Quảng Đông có y đả tiểu nhân, vì ở vùng Tứ Xuyên có y độc tử chú, thì ở vùng Giang Tô có y chẩm đầu phá, gậy đinh đầu lương, đều là những tà thuật kiểu lời nguyền. Tuy nói là như vậy, song trong thâm tâm Lỗ Thịnh Hiếu cũng hiểu rõ rằng, hành động này khác nào lần đặt cược cuối cùng trong lần liều mạng này, cho dù có lấy được thứ mà Lỗ gia muốn hay không, đối phương chắc chắn cũng sẽ không thể bỏ qua cho người nhà họ Lỗ. Song xét về mọi mặt, có lẽ đây vẫn là giải pháp khả thi nhất, cứ ngồi bị động chờ chết, chẳng thà chủ động tấn công. Chỉ cần có đủ may mắn và khả năng để vào được trong bảo cấu mà không mất mạng, cho dù bản thân không lấy được thứ mình muốn, đối phương cũng sẽ ngờ rằng mình đang nắm giữ được bí mật nào đó, chăng như vậy cũng coi như đã tìm được con đường sống cho bản thân. Bảo cấu tức là công trình kiến trúc để cất giữ bảo vật, có thể giúp bảo vật hấp thụ tinh hoa của nhật nguyệt, linh khí của đất trời, mặt khác phải được thiết kế ở chỗ kín đáo, không dễ phát hiện, được bảo vệ bởi tầng tầng lớp lớp cơ quan cạm bẫy, tránh bị lấy trộm. Có điều, sau khi nhận được thư của em trai, Lỗ Thịnh Hiếu vẫn cảm thấy do dự. Bởi lẽ, Lỗ Nhất Khí là cháu ông, là đứa cháu trai duy nhất của ông. Hơn thế nữa, nếu xét về tình cảm, ông coi cậu bé khác nào con ruột trước đó rất lâu, ông đã tính toán rằng, tốt nhất nên kết thúc di mệnh của tổ tiên ở thế hệ của mình. Bởi vậy, sau khi Lỗ Nhất Khí tới sống cùng ông chưa từng đích thân truyền lại cho cậu các kỹ nghệ tổ truyền của dòng họ Lỗ. Giờ đây, Lỗ Nhất Khí đang ở trước mặt ông nhìn ngắm khuôn mặt của cậu, Lỗ Thịnh Hiếu bắt đầu cảm thấy hối hận. Đây là một khuôn mặt bình thường như bao người khác, song tràn đầy sức sống và khát vọng. Nếu bắt nó từ nay phải xông pha vào gian nan nguy hiểm, quả thực ông thấy không đành lòng. Song chuyện đời thường không chiều theo lòng người, Lỗ Nhất Khí đã mang trong mình năng lực siêu phàm, hơn nữa còn là truyền nhân đích mạch duy nhất của Lỗ gia. Hai điều kiện này đã quyết định, Lỗ Nhất Khí từ đây sẽ phải bước chân lên con đường nguy hiểm, gồng lưng gánh đỡ sứ mệnh thiên cổ trên đôi vai mảnh khảnh thư sinh trong cuộc giằng co giữa sự sống và cái chết. Đối với Lỗ Nhất Khí, đối với Lỗ gia, thật không rõ đây là phúc hay họa. Lỗ Nhất Khí đặt bức thư xuống, ngẩng đầu lên nhìn bác, ánh mắt lộ rõ vẻ hoang mang và nghi hoặc, mấy lần chợt nói điều gì đó nhưng rồi lại thôi. Cuối cùng cậu cũng lên tiếng hỏi, cha cháu hiện đang ở đâu? Họ đang ở Tô Châu. Lỗ Thịnh Hiếu còn đang ngập ngừng chưa nói dứt câu, thì Lỗ Nhất Khí đột ngột đứng dậy, bước vội vài bước về phía cửa chính của cửa hàng, quay mặt ra ngoài cửa, chẳng nói chẳng rằng, dáng điệu ung dung dường như đang đợi ai đó. Hành động đột ngột của cậu khiến Lỗ Thịnh Hiếu hết sức ngạc nhiên, còn chưa kịp hỏi chuyện gì, thì một bóng đen đã xuất hiện, che khuất toàn bộ ánh sáng từ khung cửa. Bóng đen không hề dừng lại, mà bước ngay vào bên trong, đi thẳng về phía Lỗ Nhất Khí. Lỗ Nhất Khí cũng không hề né tránh, buổi gặp gỡ sớm nay đã khiến cậu không còn thấy chùng bước trước bóng đen nặng mùi tử khí. Hơi thở của viên đá thi khuyển cũng không còn khiến cậu cảm thấy bất an, hơn nữa, mùi tanh hôi lợm giọng của nó giờ cũng đã nhạt đi rất nhiều. Song vào lúc hai người sắp va phải nhau, bóng đen lại khéo léo vòng qua Lỗ Nhất Khí, đi thẳng về phía Lỗ Thịnh Hiếu. Hành động của bóng đen khiến Lỗ Nhất Khí giật mình kinh hãi, cậu không hiểu gã quái vật này định làm gì bác mình, song dù thế nào, cậu cũng không cho phép hắn gây tổn thương tới bác. Cậu lập tức quay người lại, bước theo, định túm bóng đen. Song ngay lúc đó, bóng đen thình lình dừng lại, khiến bàn tay của cậu vốn dĩ sắp chạm đến lớp vải đen cũng vội khựng lại theo. Bóng đen cúi mình cung kính hành lễ, rồi nói với Lỗ Thịnh Hiếu, tôi là đứa con đền cho ông. Lỗ Thịnh Hiếu sững người trong giây lát, rồi bật cười thành tiếng. Lỗ Nhất Khí ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang diễn ra. Lỗ Thịnh Hiếu ngừng cười, hỏi, cậu chưa từng gặp ta, sao biết là đền cho ta? Tôi đã nhìn thấy ảnh của ông, đã theo sát ông mấy ngày hôm nay, đã nhìn thấy ông lấy tín phù của Ban Môn ra. Lỗ Thịnh Hiếu nghe vậy, vô cùng sửng sốt, nghĩ thầm, người này đã theo dõi mình suốt mấy ngày nay mà mình không hề hay biết, xem ra người giang hồ quả thực khác với giới thợ thuyền. Ông bèn hỏi, là tự cậu tình nguyện làm con ta phải không? Không phải. Vậy thì tại sao? Bóng đen quay người lại, nhìn chằm chằm vào Lỗ Nhất Khí bằng con mắt độc nhất và trả lời, là vì cậu ta. Lỗ Thịnh Hiếu ngơ ngác, Lỗ Nhất Khí lại càng ngơ ngác hơn. Một tràng cười the thé bất ngờ vang lên từ sau cánh cửa, nghe còn ghê rợn hơn tiếng mèo gào trong đêm. Tiếng cười vừa dứt, lập tức một giọng nói khàn đục cất lên, tôi không nợ anh con cái, tôi nợ anh mạng sống, nên tôi đã tự tới đây. Lại thêm một người bước vào qua cánh cửa mai xấu hiên,
người mới vào mang đến cả một thế giới tăm tối. Đúng vậy, đó là một người sống trong thế giới tăm tối. Người mới đến chống gậy mù, đeo kính đen, đó là một lão thầy bói mù. Lỗ Thịnh Hiếu lại cười vang, tiếng cười xem ra rất đổi vui mừng và phấn chấn. Ông bước tới, nắm lấy bờ vai của lão thầy bói mù, luôn miệng, lão mù, tới đúng lúc quá, đúng lúc quá. Trước đây người trong giới giang hồ cửu lưu thường gọi thầy bói là ì lão mù. Mang gia, Lỗ Nhất Khí chưa bao giờ thấy bộ dạng như thế này của bác. Một người bác hiền hậu, nhân từ, tại sao hôm nay lại có dáng vẻ khẳng khái uy phong đến vậy? Mặc dù cậu đã sớm biết rằng bác mình tuyệt đối không phải là người bình thường, song rốt cục là thần tiên phương nào, cậu lại chưa từng hỏi. Cậu cho rằng, lúc nào cần biết thì tự khắc sẽ biết. Lỗ Thịnh Hiếu có vẻ xúc động, nói, mọi nỗi khó khăn tôi đã nói hết trong thư, nay hai người đều đã tới, lại tới nhanh chóng như vậy, đúng là đã nể mặt lão già này, thật vô cùng cảm tạ. Lão thầy bói mù bèn nói, tôi phải cảm ơn anh mới phải. Làm xong việc này, coi như tôi không phải nợ nần gì anh nữa. Người chột mắt cũng nói, tôi còn lời hơn nữa, trả được món nợ cho cả nhà. Lỗ Thịnh Hiếu cười nói, hai vị đúng là người thực tế. Các vị đã tới đây rồi, cho dù cuối cùng có thành công hay không, cả ba chúng ta đều phải đồng tâm hiệp lực cho chúng một đòn. Không được, chắc chắn không được. Có một món bảo bối không thể thiếu được. Người chột mắt vừa nói vừa ngoảnh đầu nhìn về phía Lỗ Nhất Khí. Lỗ Thịnh Hiếu quay theo hắn, cũng nhìn về phía cậu. Kỳ lạ hơn nữa là lão thầy bói mù cũng quay đầu lại, cây gậy chợt vung lên như con rắn quăng mình, trỏ thẳng vào cậu mà hỏi, Quỷ Nhãn Tam, ngươi nói là cậu ta ư? Có phải là mù thật không nhỉ? Lỗ Nhất Khí thầm băn khoăn. Song cùng lúc này, cậu đột nhiên cảm nhận được về tầm quan trọng của bản thân, dường như trong cõi vô hình có rất nhiều người đang kỳ vọng ở cậu. Đúng vậy. Quỷ Nhãn Tam trả lời, chúng tôi đã gặp nhau. Lỗ Nhất Khí bỗng cảm thấy, dường như cậu đang bị đặt vào trong một đại cục, cần phải mở nó ra, cũng cần phải phá vỡ nó. Cậu càng cảm nhận rõ hơn rằng, thứ mà mình đang phải đối mặt là một cục diện vô cùng đáng sợ, là vô số những chặng đường chông gai mà mỗi bước đi lại rình rập muôn vàn nguy hiểm, là một vòng xoáy đẫm máu mà cậu sẽ phải trả một cái giá cực đắt ở trong đó. Để ta sờ thử xem sao. Lão thầy bói mù vừa nói vừa khua tay đi về phía cậu. Lão ta vươn dài cánh tay tới trước mặt cậu, cậu vội lùi lại nửa bước, rồi đưa tay cho lão. Đúng lúc gần chạm đến bàn tay của Lỗ Nhất Khí, lão chợt khựng lại, sau đó từ từ gập các ngón tay về, hạ cánh tay xuống, xoay người đi lại phía Lỗ Thịnh Hiếu, có nhất thiết phải để nó đi không? Lỗ Thịnh Hiếu hỏi, thầm hy vọng câu trả lời lại không. Song lão mù lập tức gật đầu một cách quả quyết, cất giọng khàn đặc nhấn từng chữ, cậu ta, phải đi. Quỷ Nhãn Tam nghiến hai hàm răng lại nói khẽ, tôi không sợ chết, tôi chỉ sợ chết uổng chết phí. Tôi chỉ đi theo cậu ta. Lỗ Nhất Khí buông cánh tay xuống. Lúc này, cậu mới phát hiện ra mọi người đều đang đứng trò chuyện, bèn thuận miệng mà nói, mọi người ngồi xuống nói chuyện đi. Song không hiểu vì sao, giọng điệu của cậu có chút gì giống như là ra lệnh. Quỷ Nhãn Tam và lão mù cũng tự nhiên răm rắp ngồi xuống. Lỗ Thịnh Hiếu chỉ viện tay vào thành ghế mà không ngồi, rồi ông bước tới phía trước mặt Lỗ Nhất Khí, đưa bàn tay phải ra, nắm chặt lấy hai bàn tay của cậu. Ông im lặng nghĩ thầm, đây đúng là quẻ số đã định, lại chứng nghiệm nhiều lần uổng công ta tu đạo bấy nhiêu năm, rốt cuộc cũng không thể cưỡng lại một chữ tình. Nắm lấy bàn tay của người bác, Lỗ Nhất Khí đã cảm nhận được niềm xúc động đang dâng trào trong ông. Lỗ Thịnh Hiếu khẽ nói, con ơi, con phải về nhà thôi. Hãy trở về ngôi nhà của con. Nghe xong câu nói của người bác, trái tim cậu bỗng nhiên chấn động, máu huyết trong người đổ dồn về não, khiến cậu đột nhiên hoa mắt chóng mặt tìm trong mơ, mấy hồi tỉnh. Nhà xưa bềnh bồng trong kính, thấp thoáng chốn mây mờ thuyền lang vượt không qua, sông cách nghìn non trở, nhà của con ở đâu? Đây là lần đầu tiên cậu hỏi câu này, song nét mặt cậu vẫn bình thản lạ kỳ, giọng nói cũng rất mực điềm tĩnh. Nhìn đứa trẻ vừa mới đây thôi còn ra vui hí hửng thoát đã trở nên thâm trầm như đá núi. Lỗ Thịnh Hiếu bắt đầu tin vào phán đoán của Quỷ Nhãn Tam và lão mù.